Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ 5 ngày 11 tháng 4 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 7, 3, 8, 0, 4, 2, 8, 6. Giải 6, các vé tận cùng mang số 7, 5, 3, 3, 8, 8, 6, 3, 5. Giải 5, các vé tận cùng mang số 6909, 2693, 2363, 1750, 3328, 7628. Giải 4, các vé tận cùng mang số 4851, 2761, 8993, 3587. Giải 3, các vé tận cùng mang số 35010, 28133, 33342, 65578, 74436, 57981. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 35140, 15293. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 22552. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 69356. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 1KN, 2KN, 6KN, 9KN, 10KN, 11KN, 13KN, 14KN.